cả. Ở nhà có xảy ra chuyện gì không? Dạ không ạ, mọi thứ vẫn ổn đấy cả. Thằng Kiều, cái hàng tàu của mày chuẩn bị xong chưa? Dạ đại ca, em đã chuẩn bị hàng xong hết rồi ạ. Được, tốt không? Ở đây canh gương này. Dạ. Ha gì? Chú ơi, kiểm tra xem có gì. Vâng đại ca. Ui. Chú ơi, Đại ca, có thằng giấu đuổi theo mình. hả? Cái gì? Mẹ kiếp, đuổi theo nó. Đại ca. Đại ca. Nó chết rồi. Đi rồi. Vâng. Huynh! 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 Tỉnh dậy đi! Huynh! Cậu làm sao không? Có chuyện gì xảy ra với cậu vậy? Tôi bị bọn Worin tấn công. Gì vậy? Cậu hãy xem đi. Đây là căn cứ của chúng. Vinh! Tỉnh đi! Vinh! Vinh! Chó chết! Cái gì cơ? Quay lại được, nhanh xem, đi rồi. Sao vào nó đi. Được rồi tao.
Ok, không ổn rồi, em đi chơi đi, anh cản nó. Đúng rồi. Mày ra chặn chưa đó đâu. Đúng rồi. Vũ diên đạo đâu? Tao tao không ngủ khổ đâu. Mày định lừa tao à? Nói không mà phải chết. Vũ Diên đứng lại. Vũ diên, mày không thật đâu, mày ra đầu thú đi. Mày nằm mơ, không bao giờ có chuyện tao ra đầu thú đâu. Đấy là do mày lựa chọn đấy. Đúng mất rồi. Đâu rồi? Đâu mất rồi. Dạ. Chó chết.